Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh lá dứa nhân thịt nè. Bánh thì mềm dẻo, ăn rất là ngon luôn. Mà đặc biệt ở bên trong mình có cho nhân thịt mặn á, nên là mình ăn nó không có ngán, dễ ăn mà no bụng. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon này nha. Nửa củ cà rốt thôi ha. Các bạn sẽ cắt cái lát cho nó mỏng mỏng. Bây giờ thì mình cắt sợi lại ha, cho nó đều đều một chút. Nhưng thì các bạn cắt hạt lựu càng nhỏ nó càng ngon. Quay qua đây thì mình có một củ hành tây trắng, các bạn cũng cắt ra hạt lựu luôn. Hành lá và ngò rí mình nó có chung vậy thì phần nhân nó mới thơm ngon. Mình có tiếp một củ cải trắng, mình cũng cắt hạt lựu luôn. Bên đây là nửa chén thịt nạc vai heo xay ra. Hành tây thì nãy mình cũng cắt sẵn rồi nè. Một ít nấm mèo nữa. Đây là củ cải muối ha, các bạn vắt nước sơ rồi mình cắt hạt lựu. Hành lá và ngò rí, cà rốt. Rồi bây giờ mình sẽ cho cái phần hành tây vô mình sấy trước ha. Xào cho nó săn thơm, nó dậy cái mùi lên. Xong rồi thì các bạn hãy cho thịt vô mình xào. Thịt nạc dăm thì nó sẽ mềm, nó có cái mỡ mỡ á. Trong cái phần nhân nó sẽ không có bị khô. Còn các bạn thà làm thịt nạc đùi hoặc là làm nạc lưng thì nó hơi khô một chút. Cho tiếp cái củ cải trắng vô ha. Hôm nay mình làm phần nhân có củ cải trắng và củ cải muối á, nên là nhân của mình nó thơm mà nó có cái hương vị rất là lạ luôn. Ở trong củ cải muối thì nó mặn cho nên là các bạn đừng có cho nhiều quá nha. Tiếp theo là cho cái cà rốt vô luôn. Phần nấm mèo sắc nhỏ cũng cho hết vô luôn ha. Nhân này thì mình làm giống như thập cẩm vậy đó. Nó có nhiều hương vị, nó sẽ thơm ngon. Xào lên chút xíu. Rồi các bạn sẽ nêm đường nè. Hạt nêm thì mình cho chút xíu thôi nha. Tại vì nó có cái vị mặn của củ cải muối rồi. Một chút tiêu xay nữa. Cuối cùng là hành lá và ngò mình cho vô luôn. Các bạn xào đều lên chút cho phần nhân của mình nó chín mà cũng như là nó hơi khô khô một chút á. Thì gói vào trong bánh không có bị chảy nước. Mình có đây là 2 chén bột nếp nha, là 300g á, các bạn lường ngang miệng luôn. Và 280ml nước lá dứa mình xay ra từ 50g lá dứa tươi á. Đầu tiên thì các bạn múc một muỗng bột nếp mình cho vào chảo. Cho hết cái phần nước lá dứa mình chuẩn bị vô. Khuấy đều. Đây là cái bước mà mình lấy trùng bột nè, giúp cho cái bột nếp của mình nó dẻo mềm ngon và nó không có bị chảy. Thêm vào một chút xíu muối. Rồi một muỗng canh dầu ăn nữa ha. Khuấy đều lên cái. Bắt lên trên bếp thì mình khuấy lửa nhỏ từ từ thôi ha, giống như là mình khuấy hồ vậy đó. Khuấy từ từ một chút xíu nó có hơi nóng, bắt đầu bột nó sẽ sệt lại. Nó trong và nó sệt, nó không còn cái bột ướt nữa là được rồi. Đồng thời cũng giúp cho cái màu lá dứa của mình nó giữ được đẹp, nó không có bị phai màu. Nếu mà các bạn đem đi mà mình nấu sôi không là nó sẽ bị phai màu á. Rồi mình tắt bếp luôn. Trong khi mà nó còn nóng thì các bạn cho tiếp cái phần bột nếp vô. Vừa cho thì mình vừa trộn. Mình khuấy đều đều vậy nè. Bột nếp nó sẽ có cái hơi nóng á. Nó không có bị chảy mà nó còn nhanh nở nữa đó. Cứ khuấy cho nó đều trước một cái rồi xong cái mình cho tiếp cái phần còn lại vô luôn. Chứ đừng có cho hết lần thì nó khó khuấy á. Mình cho từ từ vậy nè. Trộn nó sẽ đều hơn. Bột nếp thì mình cần cái độ ấm. Chứ không có cần phải sôi cho nên nó hơi ấm là nó nở rồi. Bột lúc này nó vẫn còn hơi nóng nè. Mình cũng nhanh tay mình nhồi luôn. Nhồi chút xíu nó sẽ dẻo mịn. Và cái phần bột này là mình pha nó sẽ hơi mềm tay một chút nha. Ra cái bánh của mình để nguội nó không có bị cứng. Các bạn làm khô quá là để nguội nó dễ cứng lắm. Và bột đã nhồi xong thì mình thoa vào trong tay một chút dầu ăn. Rồi cái mình lấy cái viên bột ha. Các bạn cứ lấy một cái cục bột vừa vừa vậy đó. Không có cần phải chính xác đâu. Cứ là 2 lượng bột, cái mình cho 1 lượng nhân là bánh nó vừa ăn. Làm bột cho nó mỏng mỏng ra. Rồi các bạn hãy múc nhân vô ha. Mình múc cái mình túm vô vậy nè. Cái phần nhân thì mình để qua bên cái rây cho nó lọt cái nước xuống bớt. Thì cho gói vào bột nó không có bị động nước thì bột nó không nhão.
Các bạn túm cho nó sát vô, đừng có cho nó ló nhương ra bên ngoài. Mình túm xong á, cái mình lấy cái tay á, các bạn kéo kéo nó ra một cái đường ở bên trên, nhìn cho cái bánh bắt mắt hơn chút. Có thể lót lá chuối, mình á, thì mình lót cái miếng giấy nến chống dính nè, cho bánh nó hấp lên nó không có dính. Và nhớ thoa chút xíu dầu vào trong tay nha, bột nếp á, thì nó hơi dính. Các bạn thoa dầu á, thì làm cái bánh của mình nó hấp nó cũng bóng nữa. Khi mà hấp chín nó bóng mềm, nó không có bị khô cái lớp mặt á. Tạo hình á, thì tùy ý không có thích tạo hình dài này á, thì các bạn cứ vo cho nó tròn, giống như là mình làm cái bánh ít trần cũng được nữa. Còn mình thì mình tạo hình cho nó hơi lạ lạ chút xíu. Làm xong hết rồi á, thì các bạn chuẩn bị cái nồi nước sôi nha. Mình cứ chất bánh vào trong cái xửng hấp, rồi bắt lên trên bếp. Thì các bạn nhớ mình hấp ở mức lửa trung bình thôi, hấp khoảng 15 phút là bánh nó chín nè. Và trong thời gian hấp, xả hơi nước khoảng 2 lần để cho nước nó không có động và giúp cho bánh nó không có bị nở phình á. Bánh chín rồi á, thì mình tắt bếp luôn ha. Mở ra rất là thơm cái mùi lá dứa các bạn ơi. Cái màu sắc cũng bắt mắt nữa. Bánh có thoa dầu cho nên là lấy ra thấy nó bóng, và để nguội nó không có bị khô lớp mặt. Khi ăn á, thì các bạn có thể cho thêm chút xíu hành phi nè, cho nó thơm thơm. Làm kiểu này á, là lớp bột nó mềm dẻo ngon lắm, và nó có thêm cái mùi lá dứa thơm ngon nữa. Vừa ngon mà vừa thơm. Bánh thì dẻo mềm, không có cần dùng đến khoai lang hoặc là khoai tây. Thì đơn giản có bột nếp là các bạn cũng làm được rồi. Làm có nhân thịt vậy nè, thêm rau củ nữa ngon lắm. Mà đặc biệt phần nhân hôm nay mình có cho thêm củ cải muối các bạn, cùng với củ cải trắng á, nên là ra cái bánh nó ngon, nó thơm á. Bữa nào có củ cải muối thêm bột nếp thì các bạn cứ làm thử nha. Còn cái phần củ cải trắng và củ cải đỏ thì mình cũng có thể thay bằng củ sắn cũng ngon nữa, nhưng mà cho thêm củ cải muối vô đi, nó sẽ lạ miệng hơn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái cách mà mình làm bánh canh nè, bánh canh dai hay là bánh canh tươi, tự làm ở nhà, vừa đơn giản vừa nhanh, mà mình ăn không hết, có thể bảo quản được lâu nữa. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh canh nha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 400g bột năng nha, là một gói bột năng á. Bên đây là mình có một gói bột gạo thì mình dùng là 500g bột gạo lọc, đây là cái loại bột làm bánh bò. Thêm muỗng cà phê muối nữa cho bánh canh nó đậm đà. Các bạn sẽ cho hết gói bột gạo vào trong thau nha. Nếu mà không có bột gạo lọc thì dùng bột gạo mịn cũng được luôn. Còn phần bột năng thì mình chỉ cho vô phân nửa thôi, còn phân nửa thì các bạn chừa lại. Mình sẽ thêm muối vô luôn nè. Rồi bây giờ mình cho vào 1 lít nước. Thì tổng cộng bột mình dùng là 900g, thì mình dùng 1 lít nước. Còn nếu các bạn thích mà bánh canh của mình nó có độ hơi mềm mềm hơn thì dùng 1,2 lít cũng được nữa. Còn ở đây mình thích nó dai dai nhiều nên mình dùng 1 lít. Khuấy đều lên cái nha, cho bột nó hòa tan kỹ một cái. Bột gạo lọc thì nó không có hôi, mình không có cần phải lọc nước bỏ. Còn nếu các bạn dùng bột gạo mịn có thời gian thì cứ lọc cái nước trong ở trên bỏ đi. Bây giờ sẽ lọc lại qua cái rây cho nó mịn hơn, tại vì trộn bột sợ nhiều khi nó cũng còn lợn cợn nè. Tại cái bột hạt này thì nó hơi khó tan hơn bột mịn. Vậy là được rồi. Đó, phần bột của mình nó hòa tan kỹ vậy nè. Và để khử cái mùi bột cũng như là bánh canh nó thơm hơn thì mình cho vào đây 1 miếng chanh nhỏ. Rồi các bạn thêm vào đây muỗng canh dầu ăn nữa. Mình chỉ cần trộn đều lên, không có cần phải để nghỉ gì đâu. Còn nếu có thời gian thì cứ để yên 15 phút. Bây giờ mình sẽ bắt lên trên bếp luôn ha. Phần bột mình đã hòa tan kỹ là mình bắt lên trên bếp, mình để ở mức lửa trung bình thôi. Các bạn cứ đẩy đều vậy nè. Bột này mình sẽ lấy trùng cho nó đặc lại. Bắt đầu nó có cái hiện tượng hơi dính dính cái đáy cái chảo rồi đó. Mình thấy nó cũng hơi đặc đặc từ từ đó, cứ khuấy đều. Khuấy được một chút nữa thì bắt đầu nó đặc nhiều hơn, và lúc này thấy nó sẽ hơi nặng tay hơn chút. Các bạn cứ làm cho nó đặc lại luôn ha, không có sợ nó ốc trâu đâu. Tại vì phần bột năng mình còn chừa lại sau á. Đây mình thấy không có còn nước nữa là được rồi, nhắc xuống luôn. Rồi các bạn cho cái phần bột năng còn lại vô nè.
Mình nó cho vậy á là giúp cho bột của mình nó nhanh dẻo mịn và nó không có ốc trâu. Chút nữa mình nhồi lại nó cũng dễ nữa, phần bột á nó mịn dữ lắm. Mang bao tay vô ha, các bạn có thể thoa chút xíu dầu ăn rồi á cái mình nhồi cho nó dễ. Trong lúc mà bột còn nóng này nè, các bạn đừng có để cho nó nguội nha. Nóng á mình nhồi nó dễ lắm, nó mịn và nó không có bị lợn cợn nữa. Còn các bạn chờ nguội á là chút xíu bột nó bị khô á, nó cứng khó nhồi. Mình nhồi chút xíu thì mình thấy nó mịn và nó quyện thành một khối dẻo vậy nè. Nó không có quá cứng nha, nó mềm mềm mịn mịn á. Mình sẽ dùng đây là cái khuôn lò xo, khuôn ép bánh canh hoặc là bún hoặc là bánh lọt luôn. Mình chọn cái lỗ ở mức dừa là làm bánh canh. Bây giờ sẽ lấy cái cục bột các bạn cho vô. Bắt cái nồi nước vừa sôi tim thì các bạn sẽ ép bột vô. Không có cần phải sôi bùng quá nha, sôi tim là được rồi. Ép nhẹ vô. Rồi cái mình lắc cái khuôn á cho cái sợi bột nó rớt xuống. Và bây giờ thấy nó nổi lên trên vậy nè ha. Cứ để yên, mình luộc đến khi nào mà nó chín. Rồi cái ép tiếp vô luôn. Một nồi nước nếu mà nhiều á, thì mình có thể ép 2 đến 3 lần cái khuôn bột. Còn nếu mà các bạn bắt cái nồi nước ít thì mình ép 1 lần thôi. Mình cứ để yên, mình luộc cho nó chín. Cái cọng bánh canh của mình nó sẽ trong hơn chút và nó nổi lên trên mặt là nó chín. Vớt nó lên thì thả vào trong cái thau nước để rửa phần bột lại nha. Cho bột nó không có bị hôi và giúp sợi bánh canh nó trong hơn. Mình cứ thả lên hết luôn. Đây mình sẽ vớt lên ha, rồi cái rửa thêm một nước nữa để cho sợi bánh canh nó sạch. Thì các bạn để qua ngày hôm sau nó cũng không có bị hôi bột. Cứ thả qua. Ở trong cái phần mô tả video mình có để chi tiết đường link nó mua sản phẩm, các bạn có thể bấm vào để mua. Hoặc là mình bấm trực tiếp vào cái ảnh kênh ha, rồi cái chuyển đến cửa hàng thì có nhiều sản phẩm hơn, lựa chọn và mua ủng hộ mình với nha. Mình cứ thả qua mình nó rửa cho nó sạch. Sau đó thì mình hãy vớt nó lên. Các bạn chuẩn bị cái rổ cho nó cái lỗ hơi to to một chút, mình vớt lên cho nó nhanh nhỏ nước xuống á, thì cái sợi bánh canh nó sẽ khô ráo hơn, nó không có bị ẩm ướt. Rồi cứ để yên vậy nha, chờ cho nó khô. Đây mình thu được một rổ bánh canh vậy nè. Những cái sợi bánh canh nó trắng và nó bóng nữa. Để yên cái rổ bánh canh cho nó ráo thì quay qua bên đây mình chuẩn bị cái phần tép. Tép này mình đã lột sạch vỏ rồi, bây giờ mình sẽ đập cho nó dập dập ra. Để băm lại để làm nấu bánh canh tôm ăn ha. Băm sơ sơ thôi, không có cần phải nhuyễn quá đâu, cho nó có tép ăn nó mới ngọt. Cho vào chảo dầu ăn nè. Bây giờ các bạn cho hành tím và tỏi băm vô mình phi thơm lên. Rồi cái lấy cái phần tép hồi nãy đó cho vô. Mình xào vậy nó ngọt và nó thơm. Mình sẽ thêm vào đây thêm nửa chén thịt nữa ha. Thịt nạc này mình xay sẵn nè, các bạn cũng cho vào mình xào thì cái nồi bánh canh của mình nó ngọt ngon, vừa có tép vừa có thịt. Xào cho nó săn thì thêm vào 1 lít nước cốt dừa lõn thôi ha. Còn cái phần nước cốt đặc thì cho vào sau. Rồi bây giờ các bạn nêm nếm nè, mình sẽ nêm hạt nêm. Thêm một ít muối nữa. Còn ăn bột ngọt thì mình thêm vô một chút bột ngọt. Cuối cùng là nước mắm ngon. Rồi bây giờ vớt bánh canh ha. Bánh canh nãy giờ mình để chút xíu mà nó cũng hơi xe, cái mặt nó ráo nè. Bánh canh dai ngon lắm. Vớt thả vô trong cái nồi nước súp luôn. Chưa gì mà thấy nó bay cái mùi thơm rồi đó các bạn. Một cái mùi bánh canh miền Tây quyến rũ nồng nàn luôn. Nếu ăn hết thì các bạn thả vô mình nấu hết. Còn ăn không hết thì cứ để yên ha. Mình nấu phân nửa, còn phân nửa chừa lại. Một chút nữa mình sẽ chỉ cái cách bảo quản. Cho nó sôi lên cái nữa ha. Rồi các bạn sẽ lấy cái phần nước cốt dừa đặc nhất mình cho vào sau để giúp cái nồi bánh canh nó béo ngon. Còn nếu mà cái bước này các bạn không có thích ăn béo nhiều thì bỏ qua luôn. Mình chỉ cần dùng nước cốt dừa 1 lần thôi cũng được. Rồi bây giờ có thể thử lại ha, mình nêm nếm lại cho nó vừa miệng
mặn mặn ngọt ngọt, rồi cái thêm hành lá và ngò rí vô. Vậy là nồi bánh canh đã sẵn sàng rồi. Một cái món bánh canh miền Tây đơn giản mà ai ăn cũng rất là thích luôn. Các bạn thấy ngon quá ha. Sợi bánh canh mình làm kiểu này á, dù là ngâm ở trong cái nồi nước súp lâu nó vẫn không có bị mềm, mà nó dai dai ngon lắm. Nhắc xuống rồi nè. Bây giờ sẽ múc ra cho các bạn xem ha. Sợi bánh canh của mình vẫn dai ngon, không có bị bở. Làm bánh canh này á, thì các bạn làm dai dai ăn nó mới ngon. Làm kiểu này mình thấy nhanh lắm các bạn. Chỉ cần 15 phút là các bạn đã có được cái rổ bánh canh ngon rồi. Thêm khoảng 10 phút nữa để nấu cái nồi chè bánh canh tôm này nữa. Thì vỏn vẹn không tới nửa tiếng đồng hồ, ai cũng có được cái món ngon ngay tại nhà. Nếu mà nhà mà có bột sẵn các bạn cứ thử ha. Bữa nào thèm ăn mình cứ lấy ra mình nấu, không có cần phải chạy đi mua. Mà cái món bánh canh này bây giờ cũng ít có người bán lắm các bạn. Bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức với mình nha. Rồi nó thơm, nó béo nước cốt dừa nữa. Bánh canh thì nó dai dai mềm mềm. Hòa cùng với cái nước súp nó ngọt từ tôm ngon lắm các bạn. Lâu lâu ăn lại cái bánh canh tuổi thơ nè. Còn cái phần bánh canh này các bạn cứ để yên ở trong rổ vậy nè. Mình để cho nó ráo nước thì ăn qua ngày hôm sau luôn ha. Không có bị hôi gì đâu. Sợi bánh canh vẫn dai ngon. Còn mà mình làm nhiều quá muốn ăn lâu thì các bạn cho vào trong cái bọc mình để vào trong ngăn đông tủ lạnh. Khi nào ăn đem ra mình chỉ cần luộc lại là mình có bánh canh ăn rồi. Thì để được khoảng 1 tháng luôn, không có bị hư đâu. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.